Xin chào tất cả các anh em. Hôm nay mình sẽ đến tham quan hồ Rộng Tôm của Cần Thủ Bình. Và đây, hồ còn cũng khá nhiều tôm nha anh em. Hôm nay hình như là hơi ít rồi đó. Hôm trước nhìn nhiều lắm. Tại mình vô quay không kịp, chắc có lẽ chủ nhà ăn bớt rồi. Mấy con nhỏ này nướng là ăn vỏ luôn à. Mấy con bự nuôi cho đẹp quá trời. Nướng ăn vỏ luôn ngon. Hái luôn đi ra hồi sau nữa nha. Đi ra ngoài mua mấy con ta biết là hai hồ với nó quay một cái nữa người ta tưởng có một hồ. Dạ thưa con mới lại. Dạ. Ủa cái này bữa có cái nắp tấm alu đâu rồi cha? Bữa còn miếng đâu mà đây nè. Cục oxy lên lại gõ. Mấy con hồng dệt gì là ở đâu mình? Cái gì? Có hồng dệt gì đó không? Thả hết rồi, câu dính là thả hết rồi. Chứ là nuôi đây luôn hả? Ừ. Cái này bắt mằng ăn hết mớ rồi. Đừng mà để cho đấu. Nó lộn vậy. Quá hung rồi. Tôm này mà nướng ăn là bá cháy luôn. Tôm sông mà. Thôi bây giờ mình sẽ lặn xuống hồ luôn nha anh em. Mình sẽ đặt máy xuống để xem mấy con tôm nha. Để thử rồi sao.
800 hả? Con đó nó muốn lộn cái gì đâu. Con trắng lắm. Sao? Bỏ gọt lên nha. Đó, một tiền lên đó, quyền tổng nữa. Đen nó Mỹ. Bring that ass back like a boom, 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 boom.